cá bự quá. Con cá là ra bao nhiêu đó hả? Đúng rồi, cá bự quá. Trời là nhảy chết hết, nhảy hết ruột hết con rồi. Ủa cái này là cá lóc đồng nha cả nhà. Mà hồi tối rộng 4 con, rộng nhảy ra con bự nhất. Ủa ghê. Bệnh. Đóng đóng cái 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 mình cho trò tráng này rồi mình cho trộn miếng nước mắm làm vô nữa là vừa ăn thôi. Bữa nay không có rau găm rồi, trộn gỏi cả nhà, bắp sỏi ăn với cá kho, cá lóc kho. Miếng nước mắm làm sẵn vô miếng cho nó có cái thơm rồi, rồi mình trộn cái chén đó là dầu giấm tỏi ớt, giấm tỏi ớt thôi, đường với đường. Cái này là chấm cá kho là khỏi nói. Cái này là trộn mần quế, không có rau găm, mình trộn mần quế. Cái quế này đúng là trộn quế, mần quế nó ngon hơn. Ngon quá. Thơm nha, thơm mùi thì quế chứ thèm. Súng này chấm cá kho mà cả nhà ăn cơm.
lại chuối biết bự luôn.